Thưa quý vị, ngày hôm nay tôi có thể nói một ngày rất là vui, hạnh phúc và một ngày rất là đặc biệt. Một ngày chắc chắn sẽ có những giọt nước mắt và sự vỡ hoa đỉnh cao của cảm xúc. Đội nào sẽ nhận giá trị giải thưởng 100 triệu đồng thưa quý vị. Ngày hôm nay chúng ta sẽ gặp gỡ các đội vô địch của các tuần thi đấu với nhau rất là quyết liệt. Những đầu tiên các đội xuất hiện thì tôi nghĩ rằng sự xuất hiện của 50 vị giám khảo đặc biệt, đó là 50 khán giả của chúng ta. Và sự xuất hiện thứ hai đó là chào đón nghệ sĩ nhân dân Hồng Vân, đạo diễn Lê Hoàng, diễn viên Cát Tường, danh hài Minh Nhĩ, cô Chanh Phương Thanh, tôi Quyền Linh. Chúng ta lại gặp nhau trong một buổi rất là tuyệt vời và chắc chắn ngày hôm nay sẽ thật là ấn tượng với tất cả các tiết mục vô địch mỗi tuần. Và bây giờ xin mời quý vị chúng ta sẽ đến với chặng đường 14 tuần qua. Mời quý vị. Bạn có thật sai. 14 tập vòng loại, 124 tiết mục bao gồm nhiều thể loại khác nhau: âm nhạc, hiện tại cung phu, xiếc ảo thuật, nhảy múa và 9 gương mặt xuất sắc vô địch các tuần. Mr. T, kẻ chinh phục đầu tiên. Em là một sự đặc biệt bởi vì cái thanh âm của em tạo ra nó xoay chiều, rất là xoay chiều và có sound effect đàng hoàng. Cái này là kỹ thuật âm thanh làm mới được, còn đây là bản thân người làm cũng đã khó, rất là khó. Candy Kids, những gã khổng lồ tí hon. Các cháu vẫn xuất sắc ở trong từng cái tinh thần của các cháu. Trong cái buổi thi ngày hôm nay thì tôi rất là thích các cháu. 47 Vân Nam, Candy Kids là 46. Và đội các bạn nhỏ tiếp tục 45 năm. Tấm cám, 4 con cá bống siêu quậy với những lần xuất hiện quái chiêu không đụng hàng. Tôi đưa tôi ra đầu làng, một mình ba đôi cả trời nắng to. Nhóm Phù Đồng, người gìn giữ ký ức với màn giao hưởng của những nhạc cụ dân tộc trên một sân chơi hiện đại. Anh chị có đánh 10 lần một bài hay là 10 lần 10 bài hay thế nào nữa, em vẫn thích. Nhóm No One, kẻ dị biệt liều lĩnh, dám thử sức và dám trải nghiệm với nhiều hình thức biểu diễn mới lạ, dám bước qua thất bại để thể hiện sự lợi hại rất riêng. Cái cảm xúc thăng hoa này nó rất hiếm có ở người nghệ sĩ. Nhóm SOS, những gã khùng duyên dáng, luôn nhiệt huyết, sáng tạo, hài hước, độc đáo và luôn là chính mình. Phạm Hồng Minh, kẻ gây bão trầm lặng, luôn tạo sóng gió giữa các giám khảo cùng khán giả trong mỗi lần xuất hiện. Bạn Minh kỳ này không vô địch, nhưng trong lòng tôi bạn Minh là vô địch. Ai đồng ý thì đứng lên. Tôi vẫn tức. Bây giờ tôi trở lại cái lúc mà em xém vô địch của mấy cái tuần trước á. Bây giờ tôi vẫn ấm bức. Và bây giờ tôi không biết là anh Lê Hoàng có chấp nhận là em có tài hay không. Tức quá thiệt á. Và Lê Hoàng. Trời ơi, mừng quá. Nhóm White Noise, bản lĩnh nữ rocker, mạnh mẽ, cá tính và cháy hết mình đem cơn bão rock đến với bạn có thực tài. Một cái sự lên đồng. Đúng là lên đồng, mà lên đồng mà nhanh như vậy thì khó lắm. Tôi cũng thích cái lên đồng của bạn. Và không những một mình bạn mà chiều nay tất cả các bạn trong nhóm đều lên đồng hết.
Dương Quyết Thắng, nụ cười lạc quan. Viếng thăm mộ nguyện ru, rồi lên đôi vụ quang, ghé thăm nhà Trần Phổ, nhớ lại ngày đánh mì ta ngược về khe sao. Gương mặt xuất hiện cuối cùng nhưng đầy ấn tượng với điểm 50 tuyệt đối duy nhất đến từ ban giám khảo chuyên môn. Anh Lê Hoàng khóc kìa mà. Rất là nhiều cảm xúc, mình nghĩ rằng là mình phải trân trọng những cái gì mình đang có và dù như thế nào thì mình cũng phải phấn đấu và phải vượt qua. Nên là rất là cảm ơn bạn rất là nhiều. 9 gương mặt này, ai trong số họ sẽ trở thành chủ nhân của giải thưởng 100 triệu đồng trong đêm nay? Bạn có thật sai. Tôi nhắm mắt lại tưởng ra một cái viễn cảnh. Tôi nghĩ rằng ngày hôm nay là một ngày thật là tuyệt vời. Nhưng ai sẽ là chủ nhân 100 triệu đồng? Bây giờ tôi thử hỏi đánh giá của ban giám khảo. Đầu tiên có lẽ là anh Minh Nhí. Anh là nhiều cảm xúc nhất trong các chương trình. Nếu mà hỏi Minh Nhí trước thì Minh Nhí xin nói là có một chữ thôi là khó. Tại vì những cái tiết mục vừa rồi đó thưa quý vị là tiết mục nào trong lòng Minh Nhí cũng xuất sắc hết, cũng hay hết, và để chọn ra một cái xuất sắc nhất của mười mấy cái nhất đó thì là chắc là phải đợi ngày hôm nay. Anh hay cảm xúc thì anh nói ai cũng tốt như nhau, ai cũng tuyệt vời như nhau, nhưng cái người mà cũng có cảm xúc nhưng mà về lý trí nhiều hơn đó là Lê Hoàng. Theo anh thì đối thủ nào nặng ký nhất? Không, tôi không dám nói. Nói thực lòng bây giờ không dám nói. Nguy hiểm lắm. Đó. Vì thứ nhất là mình không nên có một cái định kiến trước. Đúng. Định kiến trước là không công bằng. Đánh giá vừa mới xem xong những cái clip của các đội vô địch tuần. Vừa xem xong rồi tôi thấy ai không nhất cả, chỉ có Quyền Linh là bét. Phương Thanh thấy sao? Cũng khó đúng không? Những tuần mình đã vừa xem trên đó là lúc đó các bạn cũng chưa có nghĩ là mình nhất. Và ngày hôm nay thì vào một cuộc thi một cái ngày rất là quan trọng mà ai cũng là dở hết tất cả những cái đặc sắc nhất của mình ra thì còn càng khó đoán hơn những tuần trước nữa. Tất cả những điều diễn ra sân khấu nó giống như một trận bóng vậy. Có khi đội rất hay nhưng mà thất bại. Đến phút 90, thậm chí 91, 92, 93 vẫn chưa chắc chắn là mình thắng. Đó là những điều hết sức thú vị trong gia đình Bạn Có Thực Tài. Ngày hôm nay chúng ta sẽ chứng kiến điều đó trên sân khấu. Đầu tiên chúng ta sẽ đến với tiết mục nào đây? Mời quý vị hướng về màn hình. Bạn có thật sai. Bạn có thật sai. Xin chào nhóm Phù Đổng, hay nói cụ thể là gia đình của anh Đức Dậu. Thường ở nhạc truyền thống thì mọi người xem nói là nhiều khi nghe thì thích nhưng mà nó không hấp dẫn. Nhưng đối với nhạc Phù Đổng trong những tuần vừa qua thì khán giả luôn luôn yêu quý và nói rằng là trời ơi sao nó hấp dẫn quá đi thôi. Và lần này hình như là gia đình anh Đức Dậu có thêm những thành viên mới thì phải. Cảm ơn các anh các chị và ban giám khảo. Chúng tôi hôm nay để mà nói được lên cái hào khí và cái cộng đồng, cái giá trị và để các anh các chị đã từng nhận thức và thấy được thì chúng tôi hôm nay là cái lần cuối cùng và rất bồi hồi để thể hiện thế nào cái giá trị đó thì hôm nay chúng tôi có bổ sung thêm anh hai của chúng tôi là anh Duy thế và người em gái và em út của tôi là chú Đức Quang. Nói tóm lại đây là cả gia đình của anh Đức Dậu đúng không ạ? Và ngày hôm nay chúng ta sẽ có một cuộc tranh tài quyết liệt. Vấn đề đưa ra là ai sẽ giành chiến thắng? Đó là một câu hỏi rất lớn mà ngay bây giờ quý vị sẽ biết. Luật chơi như sau. Vẫn như thường lệ, chúng ta sẽ có 2 phút biểu diễn tiết mục của mình. Và ban giám khảo khán giả sẽ nhấn nút để bình chọn. Nếu như đội nào vượt qua từ 80% trở lên khán giả yêu thích sẽ được cộng thêm 1 điểm. Và sau đó ban giám khảo chuyên môn sẽ tiếp tục cho điểm. Cộng lại, đội nào cao điểm nhất, đội đó sẽ giành giá trị giải thưởng 100 triệu đồng. Và bây giờ, cuộc chơi bắt đầu với nhóm Phù Đổng. Bạn có thật sai.
Xin mời nghệ sĩ nhân dân Hồng Vân ạ. Trước hết là xin cảm ơn gia đình của anh Dậu. Đây là một tiết mục mở màn, nhưng mà tự dưng á, khi mà xem xong cái tiết mục này á, thì tâm trạng nó rất là hồ hởi phấn khởi, và tự dưng tôi cảm thấy tôi rất hãnh diện là tôi là người Việt Nam. Tôi có thể nói rằng á, là gia đình của anh nó không những có tài mà còn có tâm nữa, bởi vì á, hiếm hoi những gia đình cũng như những cá nhân mà có thể giữ được cái nét văn hóa dân tộc này, cũng như những cái âm thanh đặc trưng của núi rừng này. Xin cảm ơn anh. Có vẻ Hồng Vân cũng rất là xúc động, và cái người ngồi kế Hồng Vân đó là Lê Hoàng. Anh là người chấm rất nhiều chương trình ca nhạc. Bây giờ thì về văn hóa nghệ thuật truyền thống như thế nào đối với anh ngày hôm nay? Văn hóa nghệ thuật truyền thống là một thứ gì đó người ta cứ nói là gần gũi, nhưng mà thật ra rất là khó. Bởi vì khó là sao? Những cái nhạc cụ này ấy, phải nói rằng là học một cách hàn lâm á, nó khó tiếp thu lắm, mà lại phải học bằng cái cảm xúc, bằng gọi là người ta gọi là học như là gặp gia đình á, thì nó lại hay hơn. Chứ đưa vào những cái chương trình chính cống á, thì nó cũng được, nhưng mà không hiểu tại sao nó không bao giờ mà nó phát triển một cách rực rỡ được. Cho nên là tôi rất là cảm phục vào những gia đình như thế này, thì họ thực lòng là tôi tin chắc là khi họ tập á, họ không hề nghĩ chuyện đi thi, đúng không? Họ cũng không hề nghĩ chuyện biểu diễn, họ chỉ có cái tình yêu rồi nó từ từ nó lên thôi. Thành ra là những cái đấy làm cho những người làm chuyên nghiệp ấy, phải suy nghĩ. Mình thì cứ là thật ra mình làm thì mình cứ thứ nhất là mình kiếm sống này, rồi thứ hai mình nghĩ đến danh vọng này. Còn người ta chỉ có một cái niềm chân thành, thật là đáng kinh ngạc. Đó là những lời nhận xét từ ban giám khảo, và 50 vị giám khảo khán giả đã có cột sành rất là cao, 94% dành cho gia đình Đức Dậu. Và bây giờ sẽ là số điểm từ ban giám khảo chuyên môn để xem số điểm của tiết mục đầu tiên, nhóm Phù Đổng là bao nhiêu. Số điểm của ban giám khảo chuyên môn bắt đầu. Nghệ sĩ nhân dân Hồng Vân 10, Phương Thanh 9,5, Minh Diễn 9,5, Lê Hoàng 9 và Cát Tường là 9. Chúng ta được cộng thêm 1 điểm từ ban giám khảo khán giả. Chúc mừng cho gia đình anh. Tổng cộng số điểm của gia đình Đức Dậu là 48 điểm. Chúng ta sẽ đến với tiết mục thứ hai. Cái tiết mục rất là ấn tượng và cũng thu hút được tất cả khán giả. Bạn có thật sai. Xin chào. Xin chào. Thôi, thế này khỏi giao lưu luôn, mình biểu diễn luôn. 2 phút dành cho các bạn. Bắt đầu. Bạn có thật sai. You are the last of your kind. All that remains of a once powerful nation. Just like that. Rock LMFAO. Shake that.
đây là phần thiện của những number one. Phải nói là ngày hôm nay các bạn đã làm mới mình một phong cách rất là lạ. Tôi nghĩ rằng những tràng pháo tay đã chứng minh điều đó. Còn bây giờ chúng ta sẽ nghe nhận xét từ ban giám khảo chuyên môn. Cái tiết mục của các bạn nó xuất sắc mà nó cứ thay đổi những cái bất ngờ á, làm cho thu hút cái người xem á. Và hay hơn là mấy cái tiết mục trước đây của các bạn biểu diễn mà trước đây là tôi đã thích rồi. Đội các bạn thì rất là đông nhưng mà hôm nay tôi thấy có 4 người, tôi hơi lo vắng quá nhưng mà không, 4 người này là trong lòng tôi là làm gần như là 40 người á. Phương Thanh là người phấn khích nhất, bạn nói gì đi chứ? Hóa trang, tạo hình và kết hợp với nhảy, đó là một sự độc đáo riêng của các bạn trong ngày hôm nay với tiết mục múa nhảy này. Và các bạn tốt hơn rất là nhiều, cảm xúc rất là đầy đặn. Và có một cái khúc gần như cuối cùng là cao trào của các bạn, những cái động tác mà thảy tới thảy lui, Phương Thanh tưởng thảy xuống dưới cuối cùng không có chạy xuống. nó làm cho coi nhảy mà cũng hồi hộp nữa, cho nên Phương Thanh rất là thích. Hôm nay các bạn có những cái kỹ thuật cá nhân rất là bất ngờ. Và chúc mừng các bạn với khán giả bình chọn cho các bạn là 82%. Có nghĩa là các bạn sẽ cộng thêm 1 điểm. Còn bây giờ sẽ là số điểm từ ban giám khảo chuyên môn. Bắt đầu. Phương Thanh 9,5, Hồng Vân 9, Minh Nhí 9,5, Cát Tường 9 và Lê Hoàng 8,5. Tổng số điểm các bạn có 46,5. Càng ngày sân khấu này sẽ càng nóng lên quý vị. Chào đón nhóm tiếp theo. Bạn có thật sai. Trong campaign này có một sự thay đổi một tí để thành hơn nghiêm túc hơn, là thanh niên nghiêm túc chuẩn luôn á. Bay lên trên mọi người rồi nhẹ nhàng lời bay lên, theo nụ cười rằng người bay lên cao như cột cao. Bạn có thật sai. Tập cấm bạn xin diện kiến. Bị ngựa. Bình thật. Ngày hôm nay ai cũng chờ cái nhóm tấm cấm ben này ra hết trơn á. Cái tính chất mà khùng á, nó dữ dội lắm. Nãy tôi nghe trên kia nói với các bạn nghiêm túc, tôi tự nhiên tôi thấy buồn, nhưng mà vừa mới ra tôi thấy hứng khởi trở lại. Còn bây giờ chúng ta vẫn có 2 phút để biểu diễn. 2 phút bắt đầu. Bạn có thật sai. Nam quốc Sơn Hà, Nam đế cư, tuyệt nhiên định phận tại tiên tư. Như hàng nghịch lộ lại xâm phạm, như đặng hành khang thủ bại hư. Ta là dân nước Nam, bao đời ghi dấu hùng anh, đem màu sương dâng hiến cho đời sau mãi mãi thanh bình. Nằm ướm lớp tiến quân ngàn dặm, nhìn gấm vông non sông điệp trùng, ta sẽ đi về phía mặt trời lên. Hãy cùng nắm tay 54 dân tộc anh em, hãy cùng sát vai đem tình yêu vào trong tiếng hát. Dòng nước mắt rồi sẽ lau đi, ta cùng bước trên con đường dài. Dòng Việt Nam, dòng máu Việt Nam, từng đàn chim làng sẽ vút bay trên bầu trời.
màu xanh 100%. Đầu tiên niềm vui đến các bạn đó là một điểm cộng rồi. Xin mời ban giám khảo chuyên môn. Từ trước giờ các bạn xuất hiện là toàn khùng điên không mà. Nhưng nếu mà vô cái nghiêm túc thì các bạn cũng rất là nghiêm túc, rất là đàng hoàng. Đó là một cái thay đổi của các bạn. Tôi chỉ tiếc có một cái là bạn hát chính quên lời. Nghiêm túc đàng hoàng nhưng mà thiếu khùng chán. Mà cái lỗi của bạn lính sướng rất là nặng. Thành ra cái bài hát nó không ào lên được, mà nó chỉ thấy một cái sự gọi là cái tinh thần nó rất là tốt, nhưng mà cái gọi là cái rung động đến tận cùng nó chưa được. Anh Lê Hoàng nói đúng, vậy vì thật sự với cái chủ đề mà về lịch sử hay là những cái nhân vật cổ trang xưa đó là còn phải thêm một sự hoành tráng về cái nội lực từ ở trong nữa. Thì lúc đó là hai bạn trống làm quá lớn, lại lấn luôn cái giọng ca chính, cho nên nó sẽ bị lép đi cái phần hát một chút xíu. Hãy cùng nắm tay 54 dân tộc anh em. Về ý tưởng xây dựng nó rất là tốt. Xây dựng rất tốt, tinh thần rất tốt. Vì lúc đầu thì tụi em xây dựng một hình ảnh mà tuyên ngôn độc lập đầu tiên của Việt Nam, đó là Nam Quốc Xuân Hà của Lý Thường Kiệt. Và khi mà chuyển bài thì tụi em giống như là kêu gọi đồng bào lên. Và cuối cùng đó là kêu gọi mọi người và lớp trẻ thanh niên ủng hộ. Anh Lê Hoàng nói cũng rất là đúng, tức là cái này là nó mang tính chất hào hùng mà cái gì nó rất thiêng liêng của dân tộc. Khi các bạn đã chọn là Lý Thường Kiệt rồi, Nam Quốc Sơn Hà, Nam Đế Cư, Tiệt Nhiên Định Phần Thầy Thiên Thư, Như Hà Nghịch Lỗ Lai Xâm Phạm, Nhữ Đẳng Hành Khang Thủ Bày Hư, thì chúng ta không thể nào đưa những cái tình tiết hài hước vô được. Ra cái khó của các bạn là như vậy. Nhưng mà dù sao thì khán giả cũng yêu thích các bạn rất là tốt 100%. Còn bây giờ sẽ là số điểm từ ban giám khảo chuyên môn. Cát Tường 9, Phương Thanh 9, Hồng Vân 9, Minh Nhí 9,5, Lê Hoàng 8,5. Các bạn được cộng thêm 1 điểm từ khán giả. Tổng số điểm các bạn có là 46 điểm. Chúc mừng. Ơn này cô gái Lào, mình anh hát, mình anh lắm tôi múa một mình. Bạn có thật sai. Bạn có thật sai. Xin chào tất cả quý vị khán giả và quý ban giám khảo. Hôm nay lại thấy xuất hiện thêm một chàng trai nữa. Dạ, đây là người bạn của em. Hôm nay em sẽ vừa beatbox vừa nhảy hip hop dance cùng với bạn của em. Là có một cái sáng tạo mới đúng không? Dạ. Hy vọng ngày hôm nay chúng ta sẽ biểu diễn thật tốt và hay hơn nhiều lần nữa ha. Dạ. Bạn vẫn có 2 phút. 2 phút dành cho Mr. T và bạn. Bắt đầu. Bạn có thật sai. Bum bum bum. Bum bum bum. Bum bum bum. Bum bum bum. Like a tree sits. Bum bum. Bum bum.
Everybody listen up, yo. Cảm ơn phần biểu diễn của Mr. T, Nguyễn Cường. Mọi lần trước thì tôi thấy khán giả tập trung nghe nhiều hơn, như lần này bạn đã có những cái sáng tạo bất ngờ là vừa nghe vừa xem cũng hấp dẫn. Chắc là bây giờ hai bạn đang mệt thì ban giám khảo chưa mệt thì ban giám khảo coi người làm beatbox thì trong chương trình của mình cũng rất là nhiều đúng không anh Quyền Linh, nhưng mà có cái vụ nhảy này rất là được. Bữa giờ là mình chưa có khám phá được Mr. T, có nghĩa là giấu nghề, hôm nay mới được xem. Thật sự rất là bất ngờ. Tại vì khi á, anh biết khi mình hát á, mình làm vũ đạo thì mình sẽ không bị hụt có cột hơi. Mà cái này vừa nhảy vừa làm nhiều cái tiếng như vậy thì thật ra là rất là khó, rất là đặc biệt. Nói chung là rất là thích cái chương trình, Nhưng mà cái tiết tôi mục xin của hỏi bạn. thật nha, cái tiết mục của các bạn nội dung là gì? Bởi vì nếu các bạn chỉ trưng cái kỹ thuật ra thôi thì tôi không đồng ý. Và nội dung của tụi em là muốn nhắn đến tất cả mọi người là con người có thể làm tất cả. Tôi không thấy điều đấy, nó thực lòng là như vậy. Vì beatbox là một cái môn nghệ thuật du nhập ở nước ngoài. Tôi không hoàn toàn không có kỳ thị gì điều đấy cả. Nhưng mà khi đã về Việt Nam thì nó phải có một cái nội dung để người Việt Nam hiểu được. Cái này thì tôi có thể là rất nhiều người sẽ khâm phục các bạn về kỹ thuật, tôi đồng ý như vậy. Nhưng mà ngoài ra thì họ không thấy được cái sự truyền tải một cái nội dung gì cả. Không, em lại thấy, có nghĩa là khi em coi cái tiết mục này á, em có một cái cảm giác như vậy. Mấy anh Hoàng có thấy giống em không? Là không có cái gì mà có thể là cái biên giới để ngăn chặn cái gọi là cái tiềm năng, cái tài năng của con người được hết. Tại vì rõ ràng á, khi mà nghe bạn này, thấy bạn này nhảy, nhiều khi tôi cảm giác là hình như có một băng nhạc kế bên, nhưng mà thực ra không phải. Tôi nhìn xoáy vô cái miệng của bạn và tôi không nghĩ là làm sao bạn làm được như vậy. Tôi chỉ có thể nói được một câu thôi, Mr. T, bạn là người có thực tài. Mỗi ban giám khảo chuyên môn sẽ có ý kiến khác nhau, nhưng cuối cùng ta điểm lại số phần trăm khán giả dành cho các bạn là 90%. Các bạn sẽ cộng thêm 1 điểm. Chúc mừng. Ý kiến ban giám khảo chuyên môn sẽ thể hiện qua số điểm dành cho Mr. T, Nguyễn Cường. Số điểm của ban giám khảo chuyên môn bắt đầu. Cát Tường 9,5, Phương Thanh 9,5, Hồng Vân 10, Minh Nhí 9,5 và Lê Hoàng là 8. Tổng số điểm dành cho đội của Mr. T là 47,5. Chúc mừng. Bây giờ có lẽ quý vị cũng đang tự hỏi là ai sẽ là chủ nhân của giải thưởng 100 triệu đây? Chúng ta vẫn chưa biết, vẫn còn một nửa đoạn đường nữa đúng không quý vị? Chúng ta sẽ tiếp tục theo dõi. Bạn có thực tài. Tôi thích nhất là mấy cái phối hình thể của các bạn thành chiếc xe dễ thương quá. Và bạn bơi á cũng dễ thương nữa. Bạn làm từ bất ngờ này qua bất ngờ khác. Mình đã là một cái nhóm nhảy rồi thì mình phải có vốn nhiều để cho phong phú. Bạn có thực tài. Trước khi lên thi uống thuốc chưa? Nay mặc đồ đẹp quá ta. Dạ đồ thiết kế mới á chị. Tôi xin hỏi cái sự đầu tư này tốn hết bao nhiêu tiền các bạn? Trời, cái này mắc lắm anh. 30.000. Và bây giờ chúng ta vẫn có 2 phút dành cho các bạn. 2 phút bắt đầu. Bạn có thực tài.
Chúc mừng các bạn. Có một chút xíu hồi hộp phút cuối thôi. Cao quá, mày cao quá. Xin thông báo cho các bạn là 98% khán giả bình chọn cho các bạn. Các bạn có cộng thêm 1 điểm nữa rồi. Chúc mừng các bạn. Chúng ta sẽ nghe lời nhận xét từ ban giám khảo chuyên môn. Vẫn là các bạn rất phong độ và có phần hay hơn nữa, đầu tư nhiều chất xám hơn. Tiết mục mà gây hiệu ứng cũng rất là tốt. Kỹ thuật cá nhân còn hơn những gì mà nói chung là chị cứ la chị bị hết hồn hoài. Thở đi cho đỡ mệt. Cái cú cuối cùng á đuối lắm á, phải không? Cao quá. Chị thấy cao quá. Hơn 2 mét. Sao không thảy lên 3 luôn đi? Cái cú cuối cùng nhảy Santo đó là bị hỏng rồi đó. Tiếp đất như vậy là hư. Như vì cái sàn nó hơi trơn bên ngoài. Anh thông cảm cái sàn nó hơi trơn. Kỹ thuật như vậy tuyệt lắm. Tôi thấy khó gì đâu mà. Bởi vì cái đó là cái ao mà không vào mà hư là hỏng rồi. Trời ơi. Anh Hoàng ơi. Vậy là nó khó lắm rồi anh Hoàng. Bây giờ ý kiến nghệ sĩ Dân Hồng Vân thế nào ạ? Nhóm các bạn á là vừa có kỹ thuật nè, vừa vui nè, thú vị lắm. Nói chung là các bạn thiên biến vạn hóa. Tôi mặc dù tôi già rồi nhưng mà nhìn các bạn nhảy á, tự nhiên tôi rất là thích nhảy. Các bạn biết không? Thật ra là về ngoại hình của các bạn á, cái đội của các bạn là không có đều và đội hình thì không có đẹp. Nhưng mà khi các bạn bước vô, các bạn kết hợp thành một cái bài nhảy của các bạn rất đẹp. Thành ra người ta quên hẳn luôn những cái đội hình xấu của các bạn đi. Thật tôi nói thiệt mà. Và các bạn làm quá đều và làm khai thác những cái bất ngờ cả về âm nhạc lẫn động tác. Và các bạn làm rất là nhịp nhàng với cái âm nhạc. Thành ra là hôm nay là các bạn rất thành công. Mua bộ đồ 30.000 vậy là cũng được rồi. Các bạn biết không, chúng ta xem một tiết mục biểu diễn như vậy nó không phải là kịch hài, không phải tấu hài, nhưng mà thật sự là khán giả cười rất là lớn và cười rất là thú vị. Cười thậm chí là tôi thấy Minh Nhí cười ngặt nghẽo mà chảy nước mắt luôn. Ai cũng cười hết, đó là thành công của người nghệ sĩ biểu diễn. Các bạn là những vận động viên biểu diễn xuất sắc nhất với cái tiết mục này. Phương Thanh 10, nghệ sĩ Dân Hồng Vân 9,5, Minh Nhí 10, Cát Tường 9,5 và Lê Hoàng 8,5. Tổng số điểm của các bạn là 48,5. Bạn có thật sai. Ôi yêu hương vị Tết ngày xưa, mái xanh dưới hàng dừa và yêu trẻ thơ. Thì mình hy vọng mình sẽ được chấm điểm bằng cái tài năng, cái sự cố gắng, so sánh với các đội khác sẽ được có một cái kết quả công bằng. Và tôi cũng yêu em. Bạn có thật sai. Xin chào Dương Quý Thắng. Tôi và khán giả truyền hình như ban giám khảo sẽ không quên những giọt nước mắt, những cái mà cảm xúc của bạn đã đong đầy trên sân khấu. Bạn có thực tài. Ngày hôm nay tôi thấy bạn trong một cái vai anh chàng bộ đội thì có lẽ một cái tiết mục mà nó khác với những tiết mục trước đúng không bạn? Dạ thì tiết mục này thì để cho mọi người dễ hiểu hơn thì em giới thiệu nôm na về tiết mục là cứ xem em là một chú lính đi, hay là một chú thương binh đi, là một chú lính tình nguyện đi đánh giặc ở Lào và chú chưa có người yêu và chú thấy mấy cô gái Lào rất là xinh rồi chú mới bập bẹ tiếng Lào để tán tỉnh hay là cưa gái đó. Nhưng mà tiếc có một điều là tiếng Lào thì em không có biết nhiều, nhưng mà em sẽ cố gắng hát tiếng Việt thật rõ để mọi người biết được cái anh chàng lính tình nguyện này tỏ tình với cô gái Lào như thế nào. Cái nội dung bài hát này rất là quen, hình như là cô gái sầm nưa thì phải. Dạ đúng rồi anh. Vậy à? Vậy Ủa, thì... nhưng mà nếu anh biết bài này chắc anh Quyền Linh có biết nhảy điệu lầm vong với Lào. Thì cũng biết sơ thôi. Dạ. Nhờ anh Linh làm cô gái sầm nưa luôn đi. Không, nhưng mà chắc để mà cái tiết mục của em nó đưa đến gần với mọi người hơn thì em có thể mời các chị
ban Nhảy giám hả? khảo Nhảy vậy hả? có thể nhảy Ok. điệu làm vòng cho em. Không, bây giờ ban giám khảo phải xem để chấm điểm. Đúng rồi. Điểm rất là quan trọng mà ha. Ngày hôm nay Trời, thì không cho em nhảy hả? Không được. ngày hôm nay là một ngày rất quan trọng. Ban giám khảo sẽ tập trung để xem bạn biểu diễn và đưa ra số điểm. Và bây giờ Dương Quyết Thắng sẽ có 2 phút với cô gái Sầm Nưa. 2 phút bắt đầu. Bạn có thật sai. ngô đê này em gái trên nương ơi, chịu khó nuôi chiến chi, người diệt thù vì dân chưa về. Ồ đê rồi mai khi đất nước vắng bóng thu, đời chờ anh lại về bên em. Người đẹp ơi, người đẹp ơi, anh chờ. Này cô gái, này cô gái Lào, mình anh hát, mình anh lắm ơi, múa một mình sao nó không đẹp, không đẹp, không đẹp, không đẹp. Em hỡi em ra đây cùng anh hát làm lời kèn anh ngân vang trong kia đôi tay mềm, thân uốn không làm vòng nhịp nhàng, ô nhịp nhàng, nhịp nhàng, nhịp nhàng. Anh đã nhìn thấy em cười tươi trong tiếng cười tiếng vui bạn bè, ôi nụ cười sao duyên dáng na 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 nuột nà. Hỡi cô em Sầm Nưa, nhớ thương anh mà đợi chờ anh em nhé, đợi anh nhé. Người đẹp ơi, anh về. Chúc mừng Dương Quyết Thắng. 100% khán giả yêu thích bạn. Còn bây giờ sẽ là phần nhận xét từ ban giám khảo chuyên môn. Cái cảm xúc vẫn đong đầy y như là cái lần đầu tiên được xem bạn diễn. Có nghĩa là cái thần thái của bạn, bạn rất nhìn vô thấy là tràn đầy cái năng lượng, tràn đầy sự sống và cái sự yêu đời trong cái ánh mắt, trong cái cơ mặt của bạn. Nó rất là sảng khoái, rất là vui, cho nên là bạn tạo được cái cảm hứng đến cho cái người đối diện. Khi ta xem bạn bắt buộc người ta phải rung động. Nếu mà là tôi là cô gái Sầm Nưa là tôi yêu bạn rồi. Khôn lắm, khôn lắm. Nếu là chứ bộ. Nhưng mà tôi không phải. Nếu như mà cái đoạn mà bạn lên cái ao của cái bài hát á mà nó đủ lực một chút, có lẽ là chắc bạn mệt. Nó tròn hơn chút xíu nữa thì tôi nghĩ là nó trọn vẹn hơn. Khi bạn lên nó bị người đẹp. Không phải, tại vì tôi sợ không phải, tại vì cái micro mà cái miệng nó rất là khó điều khiển. Thì đó. Tại vì nếu như anh cầm cái micro thì lúc đó anh sẽ tống hơi hết mạnh anh đưa ra. Còn bây giờ người ta không có đưa ra được, người ta ép lên nên nó bị vậy đó. Binh quá, không phải Sầm Nưa mà binh quá. Đúng không anh Hoàng? Cái đó là chính xác. Phải nói thế này này, cái bài này nó rất dễ và nó rất khó. Nó khó ở cái thế này. Cái bài hát này tôi đã nghe rất ngày xưa tất cả những người miền Bắc đều nghe cái bài hát này, hình như do ca sĩ Trần Thụ hát thì phải. Thì nó thế này này, cái bài đấy bà hát có cái vẻ chuyên nghiệp quá thì nó lại không hay. Nó lại có vẻ như là một cái anh bộ đội nông thôn hát cái giọng nó hơi gọi là nó hơi nhà quê, nó mới là hay. Nó giống như cái bài mà tấm áo mẹ vá năm xưa đó, cái giọng nó có phải hơi như vậy. Thì cái bài này nó rất là bạn hát được cái điều đó, cái là nó nghe như người nghiệp dư, nhưng mà trong cái sự nghiệp dư này thì nó lại có sự sảng khoái, sự thoải mái. Còn cái việc bạn không lên được tôi cho là thứ nhất do cái bài nó có 2 phút thôi, thành ra cái tình cảm nó chưa đến đủ, nhưng mà tinh thần của bạn thì rất là đúng, phải nói thật là như thế. Thứ hai đó thế này, cái này tôi nói thật nhá, những cái người ở hoàn cảnh bạn cứ hay tìm những cái bài mà cái hoàn cảnh nó hơi, những cái bài hát nó hơi gọi là xúc cảm, hơi bi thương. Còn tôi thấy từ bao nhiêu năm nay bạn không có cái tính đó, bạn luôn luôn cảm thấy là bạn sảng khoái vui vẻ, bạn không có một chút nào gọi là sao nhỉ, để cho người ta nghĩ là người ta phải thương xót hoặc là người ta phải nghĩ đến cái số phận của mình. Cái đó là một cái mà tôi nghĩ rằng rất là hiếm hoi.
Tôi thấy nghệ sĩ Dân Hồng Vân đang phê theo bài hát, tức là gọi lắc qua lắc lại rất là nhẹ nhàng, mơ mơ màng màng. Ông xin lỗi hỏi bạn là bạn có đi bộ đội chưa? Thì em chưa. Em chưa đi bộ đội hả? Dạ vâng. Bạn ấy bị một lần bị điện giật. Ồ vậy hả? Tại vì là cái thần thái của bạn á, hát rất là giống mấy chú bộ đội. Không thiệt, cái đó nói thiệt. Tại vì hồi năm 1979 là tôi có qua Campuchia để tôi phục vụ cho mặt trận 479. Thì tôi tiếp xúc những... Lúc đó tôi cũng chỉ có 18-19 tuổi thôi. Và những người bạn cũng cỡ 18-19 tuổi. Thì cái thần thái của họ vô tư lạc quan như bạn vậy đó. Thì đó, như anh Hoàng nói là cái bài hát này... Nó mặc dù là về kỹ thuật các bạn không bằng ca sĩ chuyên nghiệp, nhưng mà tôi nghe bạn tôi lại thích hơn. Nói chung là tôi cảm phục bạn, tôi không làm được như bạn đâu. Cảm ơn ban giám khảo chuyên môn. Còn bây giờ sẽ là số điểm dành cho Dương Quyết Thắng. Không đẹp em hỡi em sẽ đây cùng anh hát làm lời. Bạn đã có một điểm cộng từ ban giám khảo khán giả. Số điểm ban giám khảo chuyên môn bắt đầu. Cát Tường 9,5, Phương Thanh 9,5, Hồng Vân 9,5, Minh Nhí 9,5 và Lê Hoàng 9,5. Tổng số điểm bạn có là 48,5. Còn bây giờ xin mời quý vị chúng ta sẽ đến với nhóm White Noise. Bạn có thật sai. Là một cái sự kết hợp quá sức là tàn bạo và quá sức là hấp dẫn. Minh Nhí like. Nhưng mà giá như là trong lúc bạn hát ấy, có những lúc là tất cả mọi người bè vào đấy thì nó hay hơn. Bạn có thật sai. Chào ba chàng trai và cô gái rất ấn tượng với chúng ta. Ngày hôm nay tôi thấy các bạn chuẩn bị rất là kỹ lưỡng ha, đầu tư từ trống micro cũng mới ha. Và có thể là cái cách hóa trang nó cũng rất là lạ, vẫn như thường ngày. 2 phút dành cho nhóm White Noise. Bắt đầu. Bạn có thật sai. Đừng xa nhau đêm nay khi bóng đêm đã ngủ say. Đừng xa nhau đêm nay, đêm rất dài. Hãy ôm nhau đêm nay cho quên hết đi ngày mai. Đừng xa nhau đêm nay. Giọt nước mắt nào đổ trong bóng tối khi nằm lắng nghe tiếng đêm, lắng nghe tiếng đêm, nghe nhịp đập con tim. Như sao xuyên đã ngủ quên. Giọt nước mắt nào rơi trong bóng tối khi nằm lắng nghe tiếng đêm, lắng nghe tiếng đêm, nghe nhịp đập con tim. Như sao xuyên đã ngủ quên. Xa nhau đêm nay, phố quanh đã ngủ say. Đừng xa nhau đêm nay, đêm rất dài. Hãy ôm nhau trong tay cho quên hết đi ngày mai. Đừng xa nhau đêm nay. Đừng xa nhau đêm nay. Đừng xa nhau đêm nay. Chúc mừng nhóm White Noise với một phần biểu diễn cũng giống như lần trước, cũng rất là sinh động và ấn tượng từ bạn Hà. Bây giờ thì các bạn sẽ nghe lời nhận xét từ ban giám khảo chuyên môn. Cộng lớn quá. Tôi cảm giác như vậy. Cái giọng bị ém, cái giọng ca chính không nghe được. Nghĩa là hoàn toàn là cái tinh thần thì rất là hay, nhưng mà cái giọng bị ém, cái giọng chính bị ém hoàn toàn.
Không phải, tại vì hôm nay là có thêm phần trình diễn trống nữa nên là hát rồi giảm bớt lại đúng không? Có trống cho nó có cái mới đúng không? Nghĩa là tôi tưởng tượng một cái sự rất là điên thì cuối cùng nó lại rất là vừa phải. Nó chỉ có điên ở cái động tác và cái dàn nhạc thôi, còn cái giọng ca không bốc. Hôm nay mình chờ đợi Hà cái gì nó điên hơn như vậy, khủng khiếp hơn. Ra thấy hoành tráng là mình trong bụng mình đang là nghĩ là được rồi đây, nhưng mà tới hồi nói chung nói với bạn buồn nhưng mà có hơi bị hụt hẫng một tí. Thực ra đối với các bạn thì về phong cách rất là pro ha, cái phong cách rất là chuyên nghiệp. Cái tiết mục của các bạn cũng là một cái tiết mục giải trí nhưng mà rất là thẩm mỹ. Mặc dù là các bạn hát nhạc rock tôi thấy rất là đẹp. Đúng là chỉ có điều đáng tiếc là tại vì tôi không nghe được cái giọng hát của bạn gái. Mặc dù khi mà bạn diễn cái thần thái của bạn hay lắm, thần thái rất là hay, nhưng mà cái giọng không nghe được để mà nó thấy hết cái nội lực của bạn. Đó là một cái điều rất là phí. Mặc dù tôi nghe được chút cái chỗ mà đêm đã ngủ say, cái say của bạn luyến khác những cái ca sĩ khác, nhưng mà nó không có đã được là bởi vì nó không nghe được hết. Đó là một cái điều vô cùng đáng tiếc. Chứ còn nói chung là tiết mục của các bạn là một tiết mục giải trí mà rất thẩm mỹ luôn. Chúng ta đã nhận được số khán giả bình chọn là 70%, có nghĩa là bạn không được cộng thêm 1 điểm. Còn bây giờ sẽ là số điểm từ ban giám khảo chuyên môn. Cát Tường 9, Phương Thanh 9, Hồng Vân 9, Minh Nhí 9 và Lê Hoàng là 8. Tổng số điểm các bạn có là 44 điểm. Bạn có thật sai. Bạn có thật sai. Chào chàng trai đẹp trai Phạm Hồng Minh. Ngày hôm nay sự trở lại của bạn phải nói là có một cái sự chờ đợi rất lớn từ khán giả cũng như là ban giám khảo chuyên môn. Bạn có hồi hộp chút xíu nào với ngày hôm nay? Sự đây là một đêm gala cuối cùng rồi, cho nên tất cả những thí sinh nào họ cũng muốn là tiết mục của mình có một tiết mục hay nhất và xuất sắc nhất. Thì mình cũng cố gắng thì hoàn thiện tiết mục của mình để hôm nay đứng lên sân khấu và hy vọng rằng nó sẽ là một tiết mục cống hiến cho khán giả. Bạn có muốn nói gì với Lê Hoàng không? Mong Lê Hoàng không cho con số 7 á. Thời gian vẫn như thế, biểu diễn thì có thể là hơn như thế. Thời gian 2 phút dành cho bạn, bắt đầu. Bạn có thật sai. Pictures at an extent, all the time believing that it now came down to nothing but this chance. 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 I fear you, your silence, your blindness. See what you want to see in darkness. One kindness, one moment. Tell me what you believe. I believe in nothing, never really had to. In regards to your life, rumors that are not true. Who's defending evil? Surely never I. Who would be the witness if you chance to die? Father, can you hear me? This is not how it was meant to be. I am safe and so are you, as for the other's destiny. Father, can you hear me? This is not how it was meant to be. I am safe and so are you, as for the other's destiny. Father, can you hear me? This is not how it was meant to be. I am safe and so are you, as for the other's destiny. Father, can you hear me? This is not how it was meant to be. I am safe and so are you, as for the other's destiny. Father, can you hear me? This is not how it was meant to be. I am safe and so are you, as for the other's destiny. Father, can you hear me? This is not how it was meant to be. I am safe and so are you, as for the other's destiny. Father, can you hear me? This is not how it was meant to be. Right as he stood in his trance, staring at this inhibition.
Thưa quý vị, có thể nói là với tiết mục của Phạm Hồng Minh thì bao giờ cũng làm hại não cho ban giám khảo của chuyên môn và khán giả. Bởi vì lúc mà Phạm Hồng Minh vẽ đó, mọi người đoán già đoán non, không biết ai đây vẽ cái gì đây. Họ suy nghĩ coi như là chăm chú theo dõi và mỗi người đoán một ý, đoán rất là khó. Nhưng khi ngọn lửa bùng lên và nó quay ngọn lửa bùng lên thì chúng ta nhận ra Phương Thanh. Tuyệt vời, một tràng pháo tay cho Phạm Hồng Minh. Bạn biết không, bạn giống như là phù thủy vậy đó. Cái này cũng không có dễ đâu. Nếu như cái lửa đó mà đốt mà là không khéo hoặc làm không khéo thì nó cũng sẽ cháy cái bức tranh đi đó chứ, đúng không? Mà hay lắm, nó lừa khán giả. Nhưng mà lừa người ta, đó, bạn làm cho hấp dẫn lắm. Thật ra cái màu tím nó không có ăn nhậu vô tấm hình đâu, nó chỉ phụ họa cho đẹp thôi. Bà vô bà làm ghê, đột gắt quăng, tưởng đâu gì vậy không? Nó lừa khán giả hay quá, hay quá. Tôi chạnh lòng quá à. Biết vậy á tôi tham gia chương trình từ đầu đặng bữa nay có chạnh lòng quá đi. Không muốn không em ganh tị từ đầu chương trình bây giờ. Chị được chưa? Chị đem gala chị chịu chưa? Vấn đề ai cũng phấn khích hết trơn á. Nhưng mà vấn đề là ai cũng muốn Lê Hoàng nói hết trơn á. Thôi Lê Hoàng nói bằng điểm thôi. Trời ơi, cho tôi 7 là tôi giết. Bây giờ là số điểm của từng người dành cho Phạm Hồng Minh. Không phải dễ em mà em cho 10 tại em bị hú hồn quá. Chứ không 10 nó Phương Thanh 10, Hồng Vân 10, Cát Tường 10, Minh Nhí 10, Lê Hoàng 3, Lê Hoàng 8,5. Có lẽ mọi người rất là chờ đợi số điểm của Lê Hoàng. Anh có thể nói gì vào số điểm 8,5 này trong khi tất cả mọi người đều 10? Cái điều thế này tôi rất công nhận là bạn Minh có tài, đúng không? Nhưng mà cái tài này á, nó làm tôi khâm phục chứ nó không làm tôi xúc động. Hai cái đó khác nhau. Tại hả? Khâm phục và xúc động là hai cái đôi khi khác nhau. Cũng có thể như vậy. Anh Minh Nhí có ý kiến gì không? Không. Thì cũng có thể là đúng, anh Hoàng nói là đúng. Cái cảm xúc của Lê Hoàng đây riêng cái tiết mục này không làm anh Hoàng xúc động được. Tôi rất là cảm phục. Đúng rồi, đúng rồi. Đúng không? Đúng rồi, hai cái nó khác nhau. Nó khác nhau. Đúng rồi. Phương Thanh có đồng ý không? Thôi dạ thôi em xin thay mặt cả gia đình em đây cảm ơn anh rất là nhiều. nhưng mà nè, mừng rồi, không có 7 điểm là mừng rồi. Tổng số điểm của Phạm Hồng Minh có trong ngày hôm nay là 49,5. Chúc mừng. Chưa biết được điều gì đã xảy ra. Vẫn còn một tiết mục nữa mà tiết mục này vẫn là đối thủ rất nặng ký với Phạm Hồng Minh, mà đã có lần tranh cãi cũng quyết liệt giữa anh Lê Hoàng và anh Minh Nhí. Đánh bại Phạm Hồng Minh. Đúng rồi. Bại Phạm Hồng Minh luôn. Cái tiết mục này là tiết mục đã đánh bại Phạm Hồng Minh. Đó là nhóm Candy Kid. Các bạn nhảy solo phía trên á thì thứ nhất là không có đều là một ha, hai nữa là không có đúng nhịp nè. Nhưng mà khen tụi con là rất đáng yêu. Bạn có thật sai. Rồi mất rồi. Để tôi đi kiếm cái búp bê bằng bông của tôi đâu rồi? Bữa nay mất tiêu rồi. Búp bê đâu rồi? Dạ ở trong. Trời, giấu hả? Em Hà. Coi như là em ngôi sao lại. Đây là coi như cái con ác chủ bài cất vô đó hả? Dạ. Dữ nha.
Đây là đối thủ cũng không có nhẹ ký đâu nha quý vị, rất nặng ký. Đã từng đánh bại Phạm Hồng Minh và giành liên tiếp 3 tuần vô địch. Tuần này 100 triệu đồng, không biết như thế nào đây. Chúng ta chờ xem. 2 phút dành cho các con. Bắt đầu. Bạn có thật sai. If this was the last dance of the night, will you join me till the morning light? Dance the night away 'cause it feels right. You can't stop me, no. We rock it 24/7, rock on 365. We keep on going and going, our music never dies. Bring on the drum, carry on and rock alive. You can't stop us, no, no, no. We keep on going and going and going till the break of dawn. Nothing can stop me, not even if the lights go on. One thing on my mind is to get my body on. You can't stop us, no, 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 no. Có bình sữa nữa kìa. Con nói thì chú mấy câu búp bê bằng bông. Con mệt không? Dạ không. Cái cúp vô địch tuần đâu rồi? Ở trong. Ở trong hả? Ở trong đâu, ở trong trao lại cho người ta rồi chị. Mặt nó không thay đổi mặt. Sự trở lại của nhóm Candy Kids là các bé từ 5 tuổi đến 9 tuổi, biết múa bụng nè, nhảy hiện đại nè, aerobic nè, và là nhà vô địch 3 tuần liên tiếp. Ngày hôm nay không biết như thế nào. 98% khán giả bình chọn cho các bé. Như vậy là các con có thêm 1 điểm rồi. Bây giờ các con sẽ nghe lời nhận xét từ ban giám khảo chuyên môn. Dễ thương và hồn nhiên, nhưng mà đoạn sau thì hay hơn đoạn trước. Thế là đoạn trước các bé bị rời rạc, hơi tiếc một chút. Từ cái đoạn mà búp bê bằng bông bước ra đúng không? Thật ra thì là cái tập thể tụi con á, tụi con cũng rất là dễ thương. Nhưng mà lúc đầu chú không thấy búp bê bằng bông của chú nói chết rồi. Nếu không có búp bê bằng bông là coi như hết cái thấy dễ thương đó, đúng không quý vị? Nhưng mà không ngờ là biên đạo cũng biết cái điều đó nên giấu bạn. Nhưng chính vì cái dấu đó mà nửa phần đầu nó không hấp dẫn. Bắt đầu từ bạn ra là nó mới bắt đầu hấp dẫn. Thì tiếc là vậy. Tại vì chú nghĩ là tụi con sẽ chuẩn bị cái gì đó để lấy 100 triệu. Là cái giải thưởng cao nhất là chứng minh mình là bạn có thực tài. Anh Minh nói sao Lê Hoàng ngồi sao anh cười hoài đó. Anh hình như lát về chung nữa nè, lát về chung mà không biết ai trả tiền taxi đó. Tại hôm nay là tiết mục nào đối với tôi cũng là lần đầu tiên hết. Nhưng mà phải nói là nguyên một cái chương trình á, các bạn mặc dù là chưa phải là những người chuyên nghiệp, nhưng mà khi xem tiết mục của tất cả mọi người á, mỗi một tiết mục đều có một cái cảm xúc rất là riêng. Và các bạn quá giỏi đi. Riêng cái nhóm bé xíu xìu xiu này á, thì cô Vân nghĩ nếu mà các con cứ tiếp tục thực hiện cái đam mê của mình, sau này các con sẽ là 2, 4, 6, 8, 10, 12 người tài năng. Cô Vân chúc mừng con, chúc mừng các chú bộ đội tương lai. Có lẽ bây giờ các con sẽ nhận số điểm từ ban giám khảo chuyên môn. Số điểm dành cho đội Candy Kids bắt đầu. Cát Tường 9, Phương Thanh 9,5, Hồng Vân 9,5, Minh Nhí 9,5 và Lê Hoàng là 8,5. Cộng với số điểm từ ban giám khảo khán giả, các con có 47 điểm. Chúc mừng Candy Kids.
Thưa quý vị, các bạn thân mến, như vậy ta đã trải qua tất cả tiết mục vô địch của các tuần và bây giờ các tiết mục sẽ xuất hiện trở lại sân khấu. Thưa quý vị, và bây giờ đến giây phút hồi hộp nhất. Tiết mục nào sẽ nhận giá trị giải thưởng 100 triệu đồng đây? Số điểm cao nhất sẽ nói lên điều đó. Nhóm Vũ Động 48, nhóm Number One 46,5, nhóm Tấm Cám 46, Mr. T 47,5, nhóm SOS 48,5, Dương Quý Thắng 48,5, nhóm Hoài Nòi 44, Phạm Hồng Minh 49,5, nhóm Candy Kid 47 và như vậy 49,5 thuộc về Phạm Hồng Minh. Chúc mừng bạn. Wow, tuyệt vời. Tôi nghĩ rằng đây là một cái điều mà khán giả cũng đang chờ đợi. Phạm Hồng Minh, một người họa sĩ rất là thăng hoa trong cách vẽ. Phải nói ngày hôm nay giá trị giải thưởng 100 triệu đồng thuộc về bạn. Thật sự đáng một lần nữa chúc mừng bạn. Xin mời ban giám khảo sẽ lên trao cúp vô địch ba nghệ sĩ Giang Hồng Vân. Kính thưa quý vị, như vậy là chương trình Bạn Có Thần Tài đến đây xin phép được tạm dừng. Cảm ơn tất cả các đội đã tham gia chương trình. Cảm ơn những tình cảm quý vị khán giả đã dành cho chúng tôi. Và Bạn Có Thần Tài sẽ trở lại mùa sau với quý vị. Chào tạm biệt, chúc quý vị thật nhiều may mắn, nhiều thành công trong cuộc sống. Chương trình Bạn Có Thần Tài do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty MCV thực hiện đến đây tạm dừng. Chúc quý vị thật nhiều sức khỏe. Tạm biệt. Chương trình do công ty MCV và Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh hợp tác sản xuất.